Chào các khán giả của kênh Mỏ Vàng Tri Thức. Có những lúc cuộc đời lấy đi khỏi ta thứ mà ta yêu thương nhất. Có những câu nói tưởng như đơn giản, nhưng lại đủ sức bóp nghẹt cả một giấc mơ. Con chỉ là một đứa con gái thôi mà. Ước mơ lớn để làm gì? Rồi cũng phải lập gia đình thôi. Nếu bạn dù là gái hay trai, từng bị đánh giá thấp, từng bị buộc phải từ bỏ ước mơ, hoặc bị nói rằng không thể, thì câu chuyện hôm nay là dành cho bạn. Đây là câu chuyện về An Nhiên, một cô gái sinh ra giữa cánh đồng lúa yên bình, người đã suýt đánh mất tất cả, cho đến khi một bàn tay bất ngờ giúp cô thắp lại ánh sáng trong tim. Ở một ngôi làng nhỏ, nơi những con đường đất vẫn còn in dấu chân trâu, có một cô gái 16 tuổi tên An Nhiên. Dù cuộc sống giản dị, nhưng đôi mắt cô lúc nào cũng lấp lánh như chứa cả bầu trời ước mơ. Mỗi sáng, An Nhiên đi bộ đến trường, đôi chân bám đầy bụi, nhưng trái tim lại tràn đầy hy vọng. Cô mê toán, yêu tiếng Anh, say mê đọc sách, thầy cô quý mến, bạn bè nể phục. Ai hỏi: "Nhiên ơi, sau này muốn làm gì?" Cô mỉm cười: "Em muốn làm giáo viên. Em muốn con gái trong làng cũng được học, được ước mơ như em." Nhưng rồi, đời không phải lúc nào cũng hiền lành. Một buổi tối, cha của An Nhiên đi chợ về, giọng nặng như đá: "Nhiên, ba đã lo xong chuyện cưới gả cho con. Nhà trai tốt lắm, con sẽ sống hạnh phúc." Tim cô như khựng lại. "Ba, nhưng tháng sau con thi rồi, con muốn học tiếp." Mẹ chỉ khẽ lắc đầu: "Con gái, rồi phải theo chồng. Trách nhiệm lớn nhất của con nằm ở gia đình mới." Đêm đó, An Nhiên khóc đến nghẹn, mất lực. Cô van xin, cô cầu mong ai đó lắng nghe, nhưng không ai mở lời. Ngày cưới đến nhanh như một cơn gió. Bộ đồng phục học sinh gấp lại lần cuối, sách vở cất vào thùng, cả một bầu trời ước mơ khép lại. An Nhiên theo chồng sang một làng khác. Chồng cô tên Minh hiền lành, ít nói. Mẹ chồng thì hơi nghiêm, ngày nối ngày là bếp núc, dọn dẹp, lo toan. Tay cô bận rộn, nhưng trái tim thì trống rỗng. Những trang sách cô yêu giờ chỉ còn nằm trong ký ức. Đôi khi, giữa đêm khuya khi cả nhà đã ngủ, cô lén mở chiếc hộp nhỏ giấu trong góc tủ. Trong đó là cuốn vở cũ sờn mép. Cô khẽ viết lên mảnh giấy của bao hàng tạp hóa 2,5, chỉ để nhắc mình rằng mình từng là một học sinh giỏi, và cô âm thầm giữ lại chút ánh sáng nhỏ nhoi ấy, dù chẳng ai biết. Một tối, bố chồng cô, ông Lâm về sớm. Ông là hiệu trưởng đã nghỉ hưu, tính trầm và hiền. Thấy tia sáng le lói từ phòng An Nhiên, ông bước đến. Qua khe cửa, ông thấy cô đang viết toán dưới ánh đèn dầu mờ ảo. "Nhiên, con làm gì vậy?" Cô giật mình. "Dạ, con viết chơi ạ." Ông mỉm cười, giọng trầm ấm: "Ta từng làm thầy giáo, ta biết ánh mắt của người đang học. Con nhớ trường lớp, đúng không?" An Nhiên cúi đầu. "Nhưng giờ, mọi chuyện đã hết rồi." Ông ngồi xuống cạnh cô. "Ai nói với con rằng ước mơ của người phụ nữ phải kết thúc sau khi cưới? Một gia đình tốt là gia đình tôn trọng ước mơ của con gái mình." Lời ông rơi xuống như mưa sau hạn, chậm rãi, ấm áp, đủ để hạt giống hy vọng bắt đầu nảy mầm. Từ hôm đó, mỗi tối sau bữa cơm, ông Lâm đều mang cho An Nhiên những cuốn sách cũ. Hai thầy trò ngồi ở sân nhỏ, dưới ánh trăng, một người dạy, một người học. "Con từng đứng đầu lớp đúng không?" "Dạ, có ạ, nhưng lâu rồi con quên nhiều." "Vậy thì học lại từ từ. Không có giấc mơ nào là trễ nếu trái tim vẫn chịu học." Ông giảng lại từng bài toán, từng cấu trúc ngữ pháp. Có lúc ông nghiêm như thầy chủ nhiệm, khiến Nhiên bật cười. "Bố nghiêm như thầy thật, vì con là học trò mà ta yêu quý nhất." Thời gian trôi, anh Minh, người chồng của Nhiên, nhìn thấy cô học, nhưng anh không ngăn. Anh tôn trọng sự dìu dắt của cha mình. Một sáng, ông Lâm bảo: "Có một trường tiểu học gần đây, họ đang cần người kèm đọc cho mấy bé gái. Con thử xem sao." "Con ạ, nhưng con đâu phải giáo viên thật. Con có kiến thức và có tấm lòng." "Vậy đủ rồi." An Nhiên run lẩy bẩy bước vào lớp hôm đầu tiên. Các bé trêu khi cô ấp úng. Nhưng rồi, giọng cô vững dần, ánh mắt dịu lại, nụ cười mở ra. Vài tuần trôi qua, lũ trẻ gọi cô bằng cái tên thân thương: "Cô Nhiên ơi." Cả làng bắt đầu ngạc nhiên. Con bé mới về làm dâu mà dạy giỏi thế. Con gái mà học hành tốt thì cũng hay thật. Rồi càng nhiều phụ huynh cho con đến lớp hơn. Một buổi chiều, Nhiên về nhà thấy ông Lâm đứng chờ trước cổng. Trong tay ông là tấm bằng khen học sinh giỏi của cô. "Ta tới trường cũ của con. Họ bảo nếu con làm bài kiểm tra, con có thể trở thành giáo viên chính thức." "Bố, sao bố làm tất cả vì con?" Ông cười hiền: "Ta chỉ mở cánh cửa, con bước qua là con." Tối đó, cô học miệt mài hơn bao giờ hết. Đêm nào ông Lâm cũng ngồi bên cạnh. Ngày thi đến, An Nhiên run bần bật: "Đừng sợ, trong tim con đã là cô giáo rồi."
Bài thi chỉ chứng minh điều đó cho thế giới thôi. Vài tuần sau, lá thư kết quả được gửi đến. Nhiên đỗ thủ khoa. Cô bật khóc, ôm chầm lấy bố chồng. Con làm được rồi. Không, là con luôn có thể làm được. Nhiều năm sau, lớp học nhỏ của An Nhiên đã thành trường lớn. Hàng chục bé gái được học hành, ước mơ được gieo mầm. Một chiều, cô thấy một bé gái ngồi khóc ngoài cổng. Con làm sao thế? Ba con bảo, con gái học nhiều cũng vô ích. An Nhiên nhẹ nhàng quỳ xuống. Cô từng nghe y như vậy. Nhưng con ạ, ước mơ, nếu được giữ yên trong tim, sẽ lớn lên bằng chính sự kiên trì của con. Con hứa với cô là không bỏ học nha. Đứa bé gật đầu, lau nước mắt. Chiều hôm đó An Nhiên và ông Lâm đứng cạnh nhau, nhìn mặt trời khuất dần sau đồng ruộng vàng ươm. Bố ơi, nếu ngày đó bố không giúp con, thì sẽ có ai đó khác giúp. Bởi những giấc mơ thật sự luôn có cách để được bảo vệ. Hai con người, hai thế hệ, đứng cạnh nhau trong ánh hoàng hôn, lặng yên mà ấm áp. Câu chuyện của An Nhiên nhắc chúng ta rằng, dù cả thế giới nói không thể, chỉ cần bạn tin vào chính bạn, sẽ có người tin vào bạn, mọi thứ sẽ đổi thay. Ước mơ không bao giờ quá trễ, chỉ có trái tim quá sớm đầu hàng. Người thầy vĩ đại đôi khi không đứng trên bục giảng, mà đứng sau lưng ta, lặng lẽ nâng đỡ. Cuộc sống luôn có cách gửi đến ta một người giúp mình nhìn thấy lại ánh sáng khi ta tưởng mình đã lạc mất. Nếu câu chuyện này chạm đến bạn, hãy nhấn thích, chia sẻ và để lại bình luận. Ai là người đã giúp bạn tin vào chính mình thêm một lần nữa? Và nếu bạn muốn nghe thêm những câu chuyện chữa lành, khai sáng, truyền cảm hứng, hãy đăng ký kênh Mỏ Vàng Tri Thức.